Rồi ghe ra tới biển. Xíu nữa thì mọi người sẽ được đi tham quan cái cơ sở sản xuất nước mắm Thanh Hà của gia đình nhà chị Ngân. Cơ sở nước mắm này thì đã hình thành được hơn 100 năm rồi. Mình sẽ được đi tham quan từ quá trình đánh bắt cá nè, khi mà tàu thuyền về đánh cá về và xử lý sơ chế cá. Sau đó là mình sẽ vào tham quan xưởng sản xuất của nhà chị Ngân. Các bạn sẽ đi được toàn bộ công đoạn sản xuất nước mắm luôn. Mình sắp tới chưa chú? Bây giờ thì Duy chuẩn bị lên tàu cá. Cái tàu cá này mới đánh bắt cá về thì mọi người bây giờ chuẩn bị thu hoạch cá, dỡ cá lên là đem đi trong xưởng. Có mặt ở trong xưởng luôn các bạn ha. Rồi trong đây mình gọi là cái gì chị Ngân? Nhà thùng. Trong đây mình gọi là nhà thùng. Là từ địa phương để người ta gọi các cái nhà sản xuất nước mắm. Gọi cái nhà sản xuất nước mắm. Nhà thùng trong này thì mình có khoảng bao nhiêu thùng vậy? Bên dãy nhà này thì 100 thùng, còn bên tay phải thì mình có thêm 100 cái nữa, tổng cộng là 200. Để em gỡ cái này ra mọi người không thấy mặt. Dạ, là mình có tổng cộng 200 cái thùng trong cái nhà thùng. Đúng rồi. Dạ, sản xuất nước mắm. Cứ mỗi thùng như vậy đó chị, là mình mỗi lần mình ra một mẻ nước mắm thì được khoảng bao nhiêu lít? Một cái thùng như vậy thì nó chứa khoảng từ 10 tới 15 tấn cá. Dạ. Thì mình sẽ rút được tổng cộng các loại á, là từ nước mắm cốt cho tới nước mắm long á, là khoảng chừng từ 6.000 lít cho tới 10.000 lít nước mắm. 6.000 lít cho tới 10.000. Các loại độ đạm khác nhau. Ủa chị Ngân, em thấy ở trên này mình có cái tem, có cái mã số này là cái gì chị? Thì ở đây á, là tại vì nhà thùng của mình, nhà máy của mình đó là được quản lý chất lượng theo cái HACCP và PRC. Thì theo cái hệ thống quản lý chất lượng đó thì mình sẽ phải ghi chép đầy đủ hồ sơ của tất cả các lô hàng từ nguyên liệu cho tới thành phẩm cuối cùng. Thì đây là những cái con số mà phục vụ cho cái việc mà truy xuất nguồn gốc. Ví dụ như bây giờ cái thùng ngày hôm nay là có bao nhiêu tấn cá được ủ chuột vào, được nhập vào cái thùng này. Đó. Rồi ví dụ như 12 tháng sau hay 15 tháng sau thì khi cá nó phân hủy, gọi là cá chín, cái chuột nó chín đó, thì mình sẽ rút ra cái nước mắm cốt đầu tiên là vào ngày bao nhiêu, số lượng bao nhiêu, và mình được đóng gói theo cái loại dung tích nào và mình xuất bán đi cho khách hàng nào. Thì tất cả những cái điều đó đều phải được ghi chép đầy đủ trong hồ sơ. Hiện tại là ở nội tại trong đảo Phú Quốc của mình là có khoảng bao nhiêu cơ sở sản xuất nước mắm như vậy chị? Cái thời mà cực thịnh của nước mắm Phú Quốc á, thì trên toàn đảo á, là có gần khoảng 200 nhà thùng lớn nhỏ khác nhau. Nhưng mà đó là cách đây khoảng chừng 5 năm thì rút xuống còn được khoảng 80 mấy 90 nhà thùng thôi, tức là rơi rụng dần. Và kể từ 2-3 năm trở lại đây thì còn lại có 50 mấy nhà thôi. Trời đất. Đó là một cái áp lực rất lớn trong cái nghề này bây giờ.
Giờ đang quay cảnh mấy anh lên muối lên tàu để chuẩn bị ra biển đánh cá để mọi người xem. Né kìa, né kìa, né kìa, né kìa. Muối cho nó quay rầm muối rồi. Dạ, cho tủ xuống luôn, chịu làm gì? Trước khi ra khơi thì các thủy thủ sẽ chất đầy muối lên trên các toa tàu như thế này, muối kho, những cái hầm của tàu. Thì cá khi mà đánh bắt lên á, ngay lập tức thì sẽ được ủ muối này khi nó còn sống luôn, ngay từ khi cá còn tươi. Cái dây này mình lôi làm gì dài dữ vậy? Dạ. Dây neo hả? Rồi cái mỏ neo đâu? Mỏ neo trước là hả? Cái mỏ neo này nặng bao nhiêu ký anh? 70 kg. Hiện tại thì Duy đang theo chân tàu đánh cá để ra cửa biển. Đi cái tàu nhỏ thôi để chạy theo. Các bạn thấy. Đây là chị Ngân nè. Đây là chú Hoàng. Đang đi theo cái tàu đánh cá xa xa kia. Con nghe nói mấy anh ngư dân hồi nãy nói là họ bây giờ đi ra ngoài khơi đánh biển đánh cá là phải đi hơn cả 100 cây số mới đánh được cá. Nó khoảng 100 lý đó, 180 cây số đó. 100 hải lý là 180 cây số mới đánh nó chạy bình quân là nó chạy là 10 lý một giờ mà nó chạy là 10 tiếng. 10 tiếng nó mới tới chỗ đánh. Là 100 hải lý, 180 cây số. 180 cây số mới đánh bắt được cá. Là do cái sản lượng cá là bây giờ nó ít hơn hả chú hay là nó như thế nào? Ngày xưa không có điều kiện khai thác vùng khơi. Dạ. Bây giờ có điều kiện công nghệ rồi khai thác vùng khơi quýnh bờ gì hết. À là ở bờ thì hết cá, còn ra ngoài khơi bây giờ là do tàu của mình nó cũng đủ điều kiện đúng không? Bây giờ mình trang bị tiên tiến hơn thì mình đi xa ra ngoài biển được. Cuối cùng cái thương hiệu ở đâu lợi làm không? Dạ. Người dân ở địa phương không được bao nhiêu hết á. Dạ. Mấy cái thương hiệu lớn không chú? Vô đây rồi họ đầu tư, chính phủ kêu gọi đầu tư, có tiền có đầu tư vô làm thôi, cạnh tranh với địa phương thì vốn liếng đâu bao nhiêu. Dạ, cạnh tranh với người dân của mình, người ngư dân rồi những người sản xuất truyền thống bao đời đúng không chú? Người ta chất phác lắm, người ta đâu có hiểu gì bây giờ, cách thức làm ăn bây giờ nó có nhiều cái thay đổi, ta không theo kịp. Dạ. Rồi cái người dân của mình đây lại bị mai một dần. Cái ngành nước mắm mình ở đây số lượng lại bắt đầu giảm đi. Địa phương mà còn ở đây không bao nhiêu người mà truyền thống mà giữ lại được bao nhiêu người đâu. Dạ.